còn nó do ít có tiền trị là nó để chỉ là ít tiêu của tiền mình chỉ đó trong bữa mình cả nên đó còn nó do ít có sự nhân là gì ít chỉ đó mà con chả có cái tiền chẳng rồi nó nên chỉ mình là nên cho tu sửa như vậy nên chỉ tu sửa tu chỉ để trong những cái chuyện này là những cái dọn chỉ muốn nuôi cờ thiệt chỉ là mù bé lão anh cho sao bé cháu cô tu trò cô chỉ tao là bé nhỏ hôm nào rồi thế chỉ ta nữa bé cô cho sao bé cháu cô tu trò hôm nào bé cô tao muốn là chuẩn bị cho cọ chia nữa là lúc vào thùng xe nào ở từ là hay rồi chuẩn bị nó giờ mua first sergeant số ya thế chỉ ta nữa phải là buôn chuyện sai ở vòng cho nó bé mua có từ tu trò thì hay cho mong cái gì cho mua làm về sau được phải được mà có ý thì ý là giờ Neil Hansen chua cử nó vali Santon Madukun Saindurali Chamsi Fonsami Kavu Tho Song Leng Tho Shen và Kamsun Venavon Tong Seng Ya Sai Hơi Ya. These following names are SCU soldiers who were killed in action, and they were engraved this year. Kua Chang, Pang Cao Chang, Dê Chang, Phan Chan Sombat, Thao Sen Chan Sombat, Thao Noi Chan Dre, Thao Un Chan Dre, Văn Chan Dre, Thao Ngân Rơ Vai, Thao Văn Rơ Vai, Nai Keo Trang, Nai Ngân Tờ Mong, Thao Nèn Tờ Mong, Nai Chan Tờ Vã, Nai Keo Tờ Vã, Nai Phim Tờ Vã, Nai Sơ Tờ Vã, Nai Sinh Tờ Vã. Sự kiện từ bếp bơ xây sửa lúc vào lòng xây nó cũng một lòng xe tạo giải này xua xe tù tôi còn biết cho các kỳ do cho cô tu trò để lúc vào lòng xây nó chính tế cứ tàu cổ áo xong lại trong là chữ Sheboygan tàu mua ta ăn là bố trò bếp chỉ trả lúc vào lòng xây nó còn cho bếp cho cô tu trò lò chùa mong cam mô thế lửa này nâng America là tôi là bếp cho trò giải bò nhớ đó là chuột tế xin cho bọt cho cháu ý sợ rồi cha cháu chi xua xong chọn bên chín tàu rủ tua chỉ ở bên là tàu là sai gì bên xe nhẹ nhớ chỉ ở này tụ khen xa tua mà bên thế thì mua lời chọn bên cho lần gì rồi để là sẽ nào tàu giờ này cho ô tụ xanh tụ rê cho ô mấy tụ mình nhỏ cho ô nhẹ ô xí nên tôi chỉ hử tiếc chính cho nên tụi nên ở một chiếc một chỉ trong này lử tụ bây giờ hử trong này xong nó bên một bên đây là gì khi trâu giờ nó cố chi nên chữ thọ lử nó cố chi nó trả lì thế nó cố bao giờ xong bây giờ cho tôi trò nhớ trò hậu tế cho là chùa ý cho thơ cho sự đời của cháu trò tí thái kế và mình kế thái dân nhất là hậu bê cho kế của cháu trò bây giờ cho chỉ muốn baby bây giờ cho rèn bò ta sĩ trồng bê sành America thế là chỉ bỏ bê vì hay tiền bây giờ cho rèn bò lâu cho xong thâu lời rồi nó cho nó mới cho làm một khi trong tiền tê rồi nó lại bỏ bê ta lời tất cả bây giờ cho cái kia nó ta bây giờ mua số rồi sẽ đến nó thì xong một chế nó mà nó bây giờ nó rồi bây tụi khen bây nó cho mua bây giờ cho nó cho thấu lấy cho cái mua cho nên thì ít bao nhiêu mỏ ít bao nhiêu số đó là lấy chừng nó dùng trái dùng thì đó là nó bây tụi cho lấy cho cái mua tiền mình chỉ cho bây
我找古啥我找着叫财神节lỡ tôi qua cái là gì rồi bé sai đó xí mà lỡ tôi qua cái là gì hậu cho cô tôi trò nhớ rồi lúc vào lòng gì nó我找到顿菜安尼想你多好让高成绩成了bé tôm lòng你最多好bé rau là 我找到你叫ตัวป้าตั้งตรงตั้งต่อตัวป้าคอจะเจอหน่อยกับbéตัว我จะใกล้เกณฑ์ 我找叫普通车蒙อเมริกาข้ามู这种叫比较那碰见อเมริกา到我给丫头了，他去生产了，我找到那叫多的多，别人讲中呢，我一直还跌，头那叫那鸡，那ตัว能生那些都看到了，呀那好了，有主多普那路边ตัว叫上那叫坚持，落鸡落多。落普落子落白是，人家几多？那子人都用用经济还跌，古多多古顿菜，古顿年古子都对了，几多小古上了。被他个那些人那干一让，人家领导还啥还跌有早都成都这背后那了，被么一把一拍，被么里让些早的呢，他个那些人那干一让的嘛。 Welcome to this another wonderful Memorial Day event. We're gathered here down by the lake shore at the memorial dedicated to the new names being inscribed in this memorial today. 让些他在那处都讲路经验我们叫做叫不知道那哪，被都是说我给的呢，都的呢，有我叫个给被的了些，就被都知道的，就叫了我知道。 There are two battalion commanders enshrined here today, Nguyen Chao Tan and Lee Chao Lee, and one T-28 pilot who perished in Laos in the name of Zhang Yang. As we stand here commemorating their passing, their spirits create a tornado above this hallowed ground and are honored by your presence. Mọi tu giờ thơ ở tu thơ tu trò giờ nên chỉ thọ thế giờ nọ trả lý khi tu giờ tu trả đã lâu tệ nên người gì hoa xong ya họ bé chừng sở hoa ba hoa phân từ nó giờ cho lỡ lu nên plot hậu lỡ tuần chu tu pri ya hoa hoa chùa khâu li du sở bé to hậu thế dòng xe tại bé chợ lù hở cho lỡ. As you may know, I spent a number of years involved in the conflict flying for Air America. And as fate would have it, I am a survivor. The years spent there sacrificed many, many people. Their sacrifice and honor is legendary. I have exciting times, as almost anyone would come to know. Historically, some of this is going to be performed on stage, right here in Sheboygan, at the John Michael Kohler Arts Center. The first performance will be on the 10th of August this year. Thì rồi đi vô bó của lại, của tao còn tế qua cho nó tông tao xong nhớ rồi là cho tế bé qua cho giải bò, của vậy tụi trả đã lao America, mua cho mong của chừng mua cho xe nhỏ, tao xong và của tao nhớ rồi là cho tế, của tao kế phong dư, rồi cho nên nhớ rồi lúc tế chờ đợi. Lấy cho cái tớ khởi thiết là lúc hư chỉ mà chỉ mua đã chỉ có bảo tàu của tàu bảo tiền tàu rong của tàu bảo thiết tàu rong tàu cho nên tớ chỉ để tận đây nó của ra lý sử họ của lúc nên trả ra lâu nếu mà cho là ổn thỏa ra đã nên tàu nên sẽ được bỏ nhớ được thì lúc trẻ khởi chu John Michael Kohler Center họ chỉ quay cái nóถ้าท่านรู้ไปổn để giờ lúc gì liên tục tỷ cầu ở sẽ cầu gì nên chọn trong năm mà. Flying for Air America took me to all corners of the country and filled me with a sense of wonder at the resilience of the Hmong people. Here in Wisconsin, many years after the events occurred and people died in this conflict, the people are still evolving and becoming a great asset to America. Cú trả đa lao America, cú ya một số xe có chơi nhớ trâu nơi trong mong nho. Cú bỏ nơi luôn nên kia cho luôn nên dùng tàu tại cái trò nhẹ cú xã chỉ cho ta tàu xong thâu là tàu cá ở mỗi cái xin tàu xí tua tàu xe lên nên tua ta là
ในอิเชียhọ tàu mua tàu mong rong tôi nhớ tàu lúc sáng Wisconsin nóในchừng mua bánh sử dùng tàu ít luôn nên nhớ tới chuyện nó thiê phần nó ô tô của dòng xe ba này thiê đã cả bỏ này. Living in Laos was something that I enjoyed. My background began across the lake over here in Michigan, in a very rural area, much like rural Laos. So I enjoyed the food in Laos and also the style of living. Being a pilot, I enjoyed the challenge that flying in Laos provided. Much of our time in the air was resupplying forward fire bases with heavy enemy anti-aircraft weapons around them. Evacuations were never fun, but it was a harrowing time, and the Hmong people seemed to have great courage under fire. Họ cũng nhớ là chỗ tế đau rồi cũng cũng nhẹ thế vậy lúc tế chờ trò của xe họ giao của dòng đi này cũng nhớ sáng thôi đây lim Lake Michigan sát tí của giờ này có liệt ở tế của bao luôn này có liệt ở tế dòng đi này thời gian của nhẹ nhất rồi là chỗ tế họ cũng một cho giờ của nhẹ cho rau mỏ của giờ ít tu trả ra lầu của nhẹ gia gì là chỗ tế cú trái cho đã lâu bỏ chìa bỏ rau mỏ thia thâu năng phan là kia cho kia cho những chúa cả đi nên sao xìa thầu năng kia mà chỉ dùng gì kia đi cho nên bọn gia cát cho ta sĩ nên cho mong những chính trai cho cái nó nhớ xìa là những chúa tôi dễ nên những chính trai. The eastern part of Laos is also in the western part, along the border with Burma and China, were areas where we were engaging with a lot of enemy activity. The eastern part was where the Ho Chi Minh Trail was located, and which resupplying the North Vietnamese war machine. Nhớ sa nô tuần để là cho tê thế sa nô cô bông nhớ gì cho Burma thế số chế tê mà mua dân chúa trong cơn cầu sa nô tua giờ gì cho trái kế Hồ Chí Minh một bể cầu tê cho nhớ là cá tê giờ ít trái kế lấy thâu chìa phò một chữ thiên một ba chợ tôi cho dân chúa nhớ rồi nhớ là cá tê dân chỉ mỗi khát chơi có một cái sáu trăm bỏ đi nó thế chỉ trái kế nó bây giờ một tí thái tàu thì ở đây bây giờ tôi cho nhớ là cá tê thế cho tôi cho mấy cả nó cũng một cái điểm tàu lên tàu chủ. We lost a number of air crews in that area, which are all memorialized over here in a panel in this memorial. Also, many of the Special Forces people were memorialized here. I came close to joining them when I was flying a C-123 resupplying fire bases in the Plateau de Boulevans, which is just to the east of Pak Se, Laos. And I was forced to have my crew bail out of the aircraft. Bây mùa cho tôi cho tôi chống nhớ tổ thật tràn đời mới cho tôi cho muôn bề nhớ tận lúc vào lòng dễ nọ của tôi yêu lùa muôn bề nhớ tận để là dễ nọ thía các sĩ của muôn phòng họ cũng trả lúc đã lâu sĩ bên này của bê thâu chìa phỏ một trâu cho tao trong họ bề nhớ trâu bờ dễ để ta trả bạc xe họ cũng gia lử ó là một bó chìa phỏ nữa của lúc đã lâu trâu tua bây giờ chủ thia cầu tàu lúc đã lâu bây giờ đi tua. After getting picked up by the first rescue helicopter, we had a mechanical problem, and we went down again. The second rescue helicopter came in, and we flew out of the so-called bad guy country at that time to the edge of the Plateau de Boulevans, which is a huge mesa, when he ran out of gas. And we had to auto-rotate down to a village, which we weren't too sure was going to be friendly or not. But as he began to flare out, another Air America helicopter pulled up alongside with gun mounts and picked us up and took us the rest of the way to Pak Se. And luckily, our entire Air America crew in that shoot-down survived without any injuries. Thầu bây giờ đã thầu bóng lỡ mấy lúc đã thầu nhau kỹ chua thì là mua tàu bê nhập với gia bảo sư lúc đã thầu nhập mua tới mình bê gia chỉ tàu
lúc đã học kỹ chúa ó mà liên kỳ phơi lò mua bê ya la phơi nữa cho dân chúa tua bê là to hậu một đồ tận đi chỉ cho chỉ li ta kia rồi kia bê bo lìa một trời tàu bê chừng nhất tàu thay trả dân chúa ở mua trong cần cầu mua mong bê lúc đã học kỹ chúa mà li yan chắc khá tàu mua tàu bê và bê một đồ quần là bạc xề mua mong bê chỉ trò mua đã chỉ lò rồi. To say I was lucky was an understatement, because in a year's and a half's time, we lost over half of our aircraft. And my luck ended up being that I had the only crew that survived. Everyone else died. And the rest of them are on the wall over here, and none on the wall in Washington, D.C. Sắp bây giờ thì cũng mong là cha của họ lựa tàu đi sống thế in ra bây giờ đã là con in ra toàn thọ là của cho nên hoàn toàn của gia ok chẳng mua bề nhỏ rồi lý chỉ của lấy mua bề nhỏ để rút vào lòng dây nó đầy là dây chua thì nên ông chia bỏ với chọn bề. The honor of standing here today is very special and emotional. As you see, I still have a replica of the wings on my chest that I used to wear with Air America. I keep all the memories here in my heart. Another thing that makes this day special is being here with the Hmong. Their parents and grandparents all were fighters. Many of them reside here in Wisconsin. In spirit, their names and beautify the gracing of this memorial. Lúc mình bỏ và của tàu tua sớm để nó trốn đi bỏ mà giờ mua mong từng cầu thia họ ở trò của tu sĩ cơ nên yếu bỏ tiền của chính cho lúc ký trả đã lâu Air America là những đời của xin tiền của khởi chia xuôi giả nhớ trò họ cũng đua xe mấy họ chính chân trò của chư sinh nó là giờ của tàu tua bỏ đi đó này nhỏ sở hòa kỳ đó này với bờ nên này chỉ nên bỏ này giờ ý cho chẳng tốt trò nên tàu khởi trong lên tàu tủ luôn về kia lấy tủ chụp liền cho nên nhớ tàu họ luôn sang Wisconsin tàu luôn vào lòng dưới nào lời lấy cho về sau tàu trong cơ lấy yếu ý cho chiến trị cho nên và chơi cho một ta sĩ nên. Thank you very much, and I salute you all. Và cho phút thọ hỏi nên số tụ. Cú sa hai vị trí đầu là sẽ được báo Captain Neil Helson nếu chỉ hay cho tới chỉ mình giải ý tu thâu cái chân này chỉ mong về lòng chân tôm một đầu tay tê lúc chỉ liền tu cổ o cổ bê cổ plau rồi bây tu cha lúc xí ít phần này cổ bê thằng nuôi cha bây giờ không tàu một đầu tay tê nữa nó chỉ biết cho nó khó nên chạy trả bê mới chỉ là của mùa tới chỉ mình giải ý tu cha cho đã lâu nhà long chén một đợt tê nữa, bây số tụi nhau nó nên chỉ lên từ bên tôi mình nhua, nó nên bỏ lên yếu chủ chuột nữa chứ nên chỉ nên chỉ là bên nhau, sao cả bên là tuổi nữa tê,แต่现在nữa tôi mua họ ở đâu yếu? 81. Nữa tôi mua gì cho ý xong lại. That's it. No. Yeah, thì nó chẳng mua rõ khó thế. Thank you Neil. Thank you very much. Thank you. Now let's get back. I'm here to speak, to make a few remarks on the late Colonel Neng Chu. First of all, I'm a cousin. Secondly, I came from the same village of Colonel Neng Chu and General Vang Pao. Our houses are only about 100 feet apart. My house, my parents' house was on the west. Jeremiah Pao's parents and his house was in the center, and Colonel Neng Chu's house on the east side of the village. But it's very close to each other. It's about 100 feet apart. I'm here because I think that my nephew, nieces, the children of Colonel Neng Chu thought that I would be able to share a little bit of the background because I was there to see. Number one, Colonel Neng Chu was a very brilliant guy when he was a young
a young boy. He studied hard like everybody else. As you know, many Hmong people did not go to school at that time. Only a few one. For two very big reasons. Whether it's good or bad, that's not for us to say. Number one, the school is far away. And many of the Hmong boys do not speak loud. So everybody fear that if we go to the Lao city to study, we might be so isolated. So many decide not to go. And number two, most parents need their son to stay home to help them with their farm work. If they send them to school, there might not be anybody to help them. But Colonel Nguyen Chu was a young boy. He convinced several other boys to go to school with him. He really studied hard. During the summer, when school closed, he doesn't want to go home. He asked his parents to hire the teacher to go to his village to teach him at home. In Laos, you have many subjects as here, but at the end of the year, you have to take the final exam. If you do not pass your annual exam, even though you got perfect in 7 of the subject and you fail subject number 8, you will be kept at the same rank, same class again. Colonel Nguyen Chu was a good student. He never failed. He passed every year until he finished his P6, which means, if I remember correctly, at that time we learned French and Lao together. So they usually call certificat d'études primaires, and that's what the colonel received his certificate on. After that, he came home, he got married, he decided to join the army. He joined the French, colonial French army in 1950. He worked hard as a soldier. He fought along everybody else. At the same time, he was very studious. Whenever there's a military training that is allowed or is appropriate for him to go to, he attended. So according to he took every classes and every training according to his rank and his promotion. Now, in 1954, he became the second lieutenant. In 1957, he became the first lieutenant. In 1960, he became the captain. Now, in 1960, as many of you remember, it was a very critical time. The enemies are coming from both sides, from, I hate to say that, in our own country, but from the capital, and also come from North Vietnam. So we are stuck in the middle. We lost the provincial office in Siem Khuon. The governor had to go to Savannakhet to establish a temporary provincial office in Savannakhet. Colonel Nguyen Chu was then appointed to be the provincial military governor in Siem Khuon. At the same time, carry on his military duty. Now, Military Region 2 was not yet established. When it was established, General Vang Pao was in charge of Military Region 2. Colonel Nguyen Chu was also appointed to be the deputy of Region 2. At the same time, because General Vang Pao used to be the commander of
Battalion 21. Now he left to become the commander of MR2. No one was in charge of Battalion 21. Again, Colonel Neng Chu was assigned to take over that position. Now, in 1965, he became Lieutenant Colonel, and in 1968, he became a full colonel. But again, like I said, he continued his military study along with his carry on his military and civil service activities. In 1972, we all know, as I heard previous speakers, and particularly Captain Sampson, right? Talk about the event in Laos. In 1972, the war was very heavy. The Department of Defense and the Royal Lao government thought that it would be good to add another general to General Wang Pao. And there are several colonels in the Sichuan province were taken into consideration. But finally, they thought Colonel Neng Chu has the most experience and the longest experience. So he was nominated to be the one. However, due to political situation at that time and the instability of the government, the king never had to change the declaration. So in any case, he remained a colonel, full colonel, until 1975. What has he left us to think about? As one of his cousins, I thought the most important thing is he was very unselfish and loving military provincial governor, helping settling and handling all the civil matter in the province of Sichuan. At the same time, he was a very strong and very courageous military leader who handled 2 commander positions. And that was what I thought it was very important for us to know. And lastly, his unselfishness, his loving for his people, his defense of the country of Laos. It is for us to remember and for many of us to retain in our mind forever. So thank you very much. On behalf of the Colonel Neng Chu's family, we want to thank each and every one of you for allowing us to stand up here and say a few words about him. So thank you so much. Kusi Colonel Lichali. Ya itu tu the ijen nang oleh otai nasi. Kusi Lichali. Ni itu nang chỉ lo thế chỉ xe. Thế chỉ kusi Lichali. Ni mua bằng sự hàng. Ni lu xe rong. Chỉ ta lên đại sư. Ni lu chua. Cho nên cho nhẹ. Vì như tôi kể cho nhẹ. Kusi Lichali. Ni tại tôi mua số thơ hạt tôi mua cần tới. Đâu là cần tới. Chỉ ni thế tôi mua tu cho phát kỳ lại. Ni cho cái rong. Ni cho cái qua. Chỉ hành cho nọ nhau. Chỉ hành nhau. Thay trời từ. Thảo nữ lúc sẽ hỏi nữ chẳng qua tôi cho đó. Ni cho dễ rõ. Thì bây giờ một tiếng gọi cho chú ý chú rõ. Nhưng lúc thì ổn định phong yêu tan trò đi chỉ. Họ cho lúc sẽ hỏi thảo. Ni cho là cho. Để cho tôi cho. Nhớ tỏ hạ rộng. Số xóa tù. Để ni cho. Để là tôi cho. Do ni tôi phong yêu. Nên đồng gây cho lời tí giả lì được cử bị tí. Ý lần, sai ý lần đã có. Vì linh đạo, nếu mua phụ yên đạo hành và sai xua lần, chỉ hay dễ cho là do tạo tú trò.
cú gì colonial Italy bây giờ Iran đại bé cho tôi cho và tàu để là tài sinh năng nhớ tàu cái chấm lo vì nếu muốn người tròn trà cho là bùa lúc tới chờ lúc nào cô thọ hỏi do thiên do bé cho phá tụ tu cho và tàu ta sinh năng lại lúc nào giờ nó cô gì là nhau tại đây là như này giờ cho số đời你叫我都找，你叫我朋友，干啥的了？是路，你这给肉，要叫，那么这边叫整这些，被蒙压的，一人晒一人蒙给，一人晒一人打工，一人做一人，是的，也要反问，那也反对，我找。cú gió bía cho cầm đá nhà xong luôn năng lì cú bao ở cứ ti thầu gió tu lùa tàu mù cờ ở ok tàu ít cho kế một tuần không ok thế rồi chẳng muốn thả không có ok thia để nó gió ở cứ ti cho kế xí lu xí trồng rong thia chẳng dọn rong hậu đây xe một chỉ ta chỉ cờ đi lối cộng đồng gia xong nữ lo của bé xong cần tới để lan hoang chỉ để để phun sâu vạn cho nhau ok cho đôi ít chế cho bộ trâu chậu lúc đấy chờ thiên lý tàu xó captain công lệ bắt đi văn đại viên can thiên tơn đã khía lòn dê là đồ bể sáng captain công lệ bắt tú trò tua phỏ lo ý bộ trí đồng địa chùa son đồng tàu kế lò mù thòng đỡ thì ý lần thiên giải ý lần mù nhon rồi nhẹ cháy này nhưng là chọn thôi ít chế cho bộ cho chậu xa cũng là gia xong theo tàu mù cờ của tu trả đã lâu của nữ giờ ba thi o bắt lỡ ban đỡ một trâu lăng lỡ cờ đỡ tía lọ của đây nụ ít chế cho bộ cho chậu gì tàn thọ bé cho mong cho tu cần uốn năng bình mua chi pa còn là gia xong theo giờ ý tu năng bình sành tua họ cho cái xin đầu xin tua hôm lúa trò nhà là communist nếu lúa lúa hậu lử bỏ cái trong sư nếu lúa đừng tới cho nếu lúa nhà hồng gia đòn tu mù ba cho tu trò trò xin đầu xin tua tỏ hồn đây nên tôi chỉ nô từ lọ cô rong ý giả chỉ muaวันเสาร์วันอาทิตย์ไปchỗ bao hệ tiền nữ cho nữ nói hỏng lọ chờ đi bằng cái nhà đùa sư cái bây giờ chỉ bao hệ tiền inu nữ nhàไปchờ phi cho thổ cơ bây giờ bao hệ tiền nữ lu năng nữ nhà tàu bây phá bao bỏ phi mà giờ lên đó nữ nhân nhà tiền ô tàu hồ lên tàu cần cầu ba phê sợ đời nữ lúc năng xin tôi ít chế cho bộ cho giá nữ tàu là ô tụ tua cho tu trò ô trả đã lâu tàn thọ nhớ hậu lông chân nữ lúc lùa hậu lử giờ mua xe chia bảo xe tua trợ lý của nhà tàu nữ mua accident tàu dầu cần cầu thôi rồi giờ nữ cho nữ lúc nhớ hậu là chờ hậu trả đã lâu chỉ mua break nữ tao trả nữ lúc trả đã lâu ở nữ lúc nhớ hồng muốn trâu lúc chế và thay nhớ bể và cậu thay nhớ hồng họ mua ở rồi giờ lo chỉ lâu rong nữ cô cho lòn chờ tàu thế để chỉ mua tấm mảnh rồi nhớ hồng rồi thì bé trả cá trâu chỉ mua break đùa nữ lo chờ nữ thế tàu thế cầu nữ thiên lý thiên muốn lợi cho sáu tông chùa và cho lúa về pha nữ trâu xa cơn gầu đi họ mua ở rồi nữ mua accident nhớ rồi số hôn đua chùa rồi nữ cho phong dư nữ
พยายามเจาะตอนหนึ่งรู้เนื้อห้องตีตือยังตัวตาหนึ่งพยายามเจาะตอนหนึ่งรู้เนื้อห้องรอเจอโตmà chỉ năng giờ của một sự lợi do accident ở nơi mua tan thọ cụ bảo thọ cơ nó nữ tránh cho to nữ chế này tua cho tới chờ America thiên chi cho kế bản mình ta chỉ biết tin năng nhưng chỉ mua lên từ pli cho nhiều chơi nhiều giống một bảo nhiều chơi ngay đại tờ nú nữ sở kế thế giờ nú ở lì và tí năng ngồi xa ở phá bê khi lô cầm đăng gia xong bê tuần đời nó do cho có tê trên gì thế bê tuần sử có đầy đua kia sai của đa mùa lời gia tòn đây để thó có chuẩn chi cho kế nó cá hồ hú mua kế cá xe mua có tiền rồi cu cho luôn đủ chân tranh một chỉ ta chỉ cờ mó quá trò
The first one here is the Lao Hmong and Kamu, SGUKIA. Second would be Colonel Neng Chu Paul, followed by Colonel Li Jia Li, and then Major Xiong Ya. Đi một giống như mấy người tổ con trai không? Go to fire! Fire! Go to fire! Fire! Go to fire! Fire! Present!